chị đâu. Quay đi. Coi không phải mình. Đây rồi. Mình lập bút đấy. Hỏi nha. Cái con ở đây. Cái này là
Angkat ayo Bimlo. Angkat ayo Bimlo. Angkat ayo, ayo angkat ayo Bimlo. Jadi kalau saya tak ada. Saya tak lah kau lah. Ya lo ini Freddy. Ini apa? Nah iya jadi kaget. Tapi kan ini kan tanpon ini kelas. Ada pangeran satpam kan tuh nih tak tidur. Iya kan, kalau boleh loh ya, ya kumpul aja. Đôi dây thì ăn đôi phận nóng anh không được tan cái đôi mây này à ta văn minh một bài nó không được lên lệ ở cái tầng gì lên tao văn minh nó đánh tập bàn này ba Ya, pernah. Baik. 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 Baik
tâm lý rồi. Bây giờ anh khoai nha. Bây giờ tôi nói cho anh thấy rồi. Thank you.